Đây nhá, con em đánh qua đây, hiếm đậm này. Đấy, màu cao. Đấy, nó đậu gần con chòe đấy. Trong em nhất con con má trắng cùng luôn. Xem được không? Con này được cái lông mọc, móc chuông to, hiếm đậm. Chả biết ăn cám chưa, vừa bắt về hôm qua đây. Đây cho ở chung với mấy con mái trắng không? Con này được cái dài chim, lông mỏng.